Xin chào anh em và chúng ta sẽ trở lại với chuyên mục học hát cùng Pikachu. Thì trước khi bắt đầu chúng ta hãy xem một và các bạn ok. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục. Con đường học hát rất gian nan. Ok. Các bạn download ở shorturl Ultimate Ethical Hacking. Ok. Ta học về bad history của mình. Okay, now it's time to talk about history in the terminal. Now we have command called history. So history, man the history. You can see no manual for it, no problem. So if I type history like this, you can see that we will have a list of all of the command history that been modified. Remember when I type this, the arbitrary command, you can see that all of it are here, okay? And we can use the shift 1. This is to run the last command. So for example, if I type ls, it will show us like this. So shift 1, it will run ls, as you can see. And if I press enter, yeah, as you can see, it will show us the last command. The same thing for shift 1, for example, 1, which is with this one, okay? So shift 1, so this is to run the first one, okay? So if I type shift 7, it will echo pwd, as you can see here where it is 7. It will run echo pwd. So shift 7, yeah, it is pwd. Now run it, it will work fine. Now to search about a specific command, we can use the Ctrl R to search. So Ctrl R, you can see that it will start searching. Now type whatever you want. So for example, echo. As you can see, when I type echo, it shows us that we have echo pwd. Now I don't want pwd, I want the home. Ctrl R again with the same strings, it will start searching on other variables. Again, Ctrl R, Ctrl R, Ctrl R. As you can see, keep typing Ctrl R until we search or find what we want to search for, which is home. Press enter and it will work fine. So this is to have the history of whatever we want. Okay. Okay, now it's time to talk. Ta sẽ thực hành. Không có gì khó cho lắm. Thì bạn nên cần cái máy ảo để cho việc thực hành tăng lên nó được chống việc bạn về công toàn. Tốt nhất là nên làm máy ảo. Dù có thể cài Windows Subsystem cho nên chịu hay cũng tiện thật, nhưng mà vấn đề là trong cái lợi bất hợp hại, trong cái này nói kia tốt nhất bạn học và chúng ta học với cái cơ bản đi lên, còn chúng ta dùng tool chúng ta hack cái này cái nọ thì nó chẳng khác gì những tự chạy câu rồi. Để xem còn thông tin thì nó phải có những khác. Bây giờ tôi sẽ thực hành theo lời nói dạy. Những kho này. Bây giờ anh ấy dạy gì? Name History. Nhà ảo cũng trốn thanh do phone không xài mà tự clear story. Yeah. Cái này có lẽ đã dùng trong quá khứ, cái story dùng được
thì lại câu comment line mình bắt cái rồi anh thấy ở Ctrl A đó A rồi rồi gì nữa ta gì Ctrl A Ctrl A đúng rồi video đó này dấu số để hiển thị cho câu lệnh cuối cùng chỉ số 3 đây liền liền Việt Nam Việt Nam rồi nếu nó ấy thì tiếp tục ở đây có A ok đây là mấy câu lệnh thực hành ta xem tiếp video xem giảm độ. Now let's start with piping and redirection. Now every program run from a command line has 3 data streams connected to it. Okay? The first thing, which is stdin, stdout, stderror. So stdin, which is the standard input, this is data fed into the program. So this is as an input. Standard. Ok cái này hay cho nó lên sợ dạ cái này hay cho khi cho lên sợ cái này dễ nhất ăn thôi nó hay chọn đường ngon mà ăn kiến thức rồi ít ăn nạp hết mọi thứ lên đầu đi Output, which is stdout, to output from the program. This is default to terminal. And we have the stderror, which is a standard error. This is the error messages, and by default it is going to terminal. So for the pipeline or piping, we will use shift backslash, which is this one, the vertical line. And for redirection, we will use either greater than or less than. Okay, now let's have more details about it. So for example, I will use the ls command. Now you can see that the ls command, it will show us something like that. Okay, so if I want to have this to be recorded to a file, okay, so the output of the ls to be recorded to a file, I will use the redirection. So ls then space shift greater than, which means it will be the output from here, it will be considered input to what? For example, test.txt. Press enter. Now you can see the output hasn't been written to the terminal, okay, but other than that it has been written here. Now how to know such a thing, how to know? I will use the cat command or concat. This is the concatenation or catenation cat. So cat test.txt, and it will show us what has been recorded. As you can see, the output of the ls command. Okay, the same thing if I type echo double quotation hi there, and let's put it inside test2.txt, for example. Okay, now if I type cat test2.txt, it will show us hi there. Okay, just as we want. Now imagine I have this file and I don't want to overwrite it over and over. I want hi there and I want to put more commands to it. So I can put the same command, as you can see, hi there, for the second time, for example, and I will use double greater than this time. So this means that add the echo or the output of this command, which is hi there, for the second time, and append it to the test2 file. Now here, cat again test2.txt, and you can see that hi there for the second time. You can see that it has \n or a new line, because by default the echo command, it will print \n. It is considered \n, and \n means a new line. Now I can choose another thing, which is using -e
to skip the thing, so this is will not print. This is to put backslash whatever thing here, and we can use the n command. So n to not print backslash n, so it will not print a new line. By the way, how did I know about it? Again, just open it, and here you can see all the options from the manual page. Here, n, do not output the trailing new line, which is backslash n. E, to enable interpolation of backslash skips, like backslash e, backslash whatever, okay? So fast. So well, I'm assuming that you are familiar with these. If you are not, you can read more about it, or you can ask me, no problem. Okay, now let's quit from here. Now this is for the greater than, the redirection. Now what if I want to redirect from a file? Okay, so the greater than, as we saw, that it will print the output of the ls and it will put it to the text, and with using double greater than, which means appending. Now if I want to read from a file, so for example I will use the command wc. Now man wc, you can see this is to print new line, word and bytes count for each file. So this is for word count. Ok, ta thì thực hành. Rồi mà thầy nói. Chung là để in thôi, có cái gì đâu căng hết nhờ. In thôi, ok, như vậy là RS rồi đúng không? Thì RS chúng ta in luôn một file test.tt h test.tt trở lại để coi là s còn expo 2 lát tiếp theo chấm rồi cap hai số expo 2 slash 3 rồi có gì đâu căng hả? Expo này cắt 2 dòng xóa lần trước vậy thôi, đó là có gì đâu mà khó khăn này. Tiếp stands for word count. Okay, so if I type word count and the test2.txt, it will show us like the following, that this text file has two. ta dừng lại để nhặt lại truyền cảm hơi khô khan. Nhặt lệnh của Pikachu. Chúng ta sẽ trở lại sau ít phút. Ok, là chương trình của Pikachu. Lines 8 and 38 letters. Okay, how did I know that? Just the man wc, and here you can see it will print new line, however how much line we have, how much word, and how much byte counts. Or by the way, the character itself considered to be a byte. So byte here means that character. Okay, and for this we can use more options like -c for the character, -m for the cars, -l how many lines, and whatever, w for words.
So if I type wc dash w for word and test2.txt, this will show us 8 words inside the cat2. So if I cat here, you can see that 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. As you can see, 8 words. Okay, cool. So far so good. Now we learned what is WC. Now what is the redirection here? All right. So let's clear the screen first. Now WC again dash W. Now this time, as you can see, we put for the WC command a file to read from, right? Now what if I want to read from a specific file using the redirection? Not like that. So I can use the less than, which means that this WC command needs an input, and get that input from what file? From test2.txt. Okay, and it will show us again the same thing. By the way, if you notice, we have a different output because this is using the redirection, but here it print the 8 character or 8 word and the name of the file. Okay, so you can see that the output is different somehow. Okay, now what if I want to redirect the std error? So clear the screen. Now if I type this command, you can see that it will show us command not found, because this is just an arbitrary example or arbitrary command not found in the real life. Now what if I want to see if it is not found? Please don't show the error on the terminal. For that, we will use something called redirection the std error. So 2, which is the std error. By the way, 0 consider the std input, 1 consider to the std output, and 2 consider the std error or the standard error. Okay, now I knew there is a lot of information here, but just follow me. So 2 without any spaces, redirection to the /div/null. Now here the div null, this is just a null pointer. It will point to nothing. So run this command, and the std error, which is this one, go and let it go to be inside here, div null, which means don't print the error here, put it there, and the null here, which is just a void, nothing there. Okay, so press enter. You can see that this time the command not found here, error, hasn't been output to the terminal because we redirected the standard error to be to the div null, which is to the void of the system. Now what if I run again cat test3.txt? By the way, test3.txt is not found. As you can see, no such file or directory. Yes, you to be the redirection error will, okay, to use this to add that by applying the std output, which is std out, output from the program. Tôi cũng không hiểu là ông ấy dạy cái gì. Cho nên là ông ấy dạy cơ bản. Cách mà hát cơ bản. Ok. Thì nói luôn. Các bạn khỏi con chờ. Thì không cần phải học đâu xa con cao lên hết. Học video hướng dẫn. Sử dụng các tool. Thì chúng ta có thể tìm bất cứ cái nào trên cái thằng này. Browser ra sẽ có truy cập được trang có chuyện org, tạo luôn một document ví dụ bạn muốn tìm cái cách đây là cái meta array input đây có một loạt các câu lệnh chạy lao, còn muốn không thì là vô what thì ở đây sẽ là các bài học khóa học video đó
đối với những bạn đã biết tiếng Anh rồi nên nó thuộc về cái shorturl đặt tên kêu về bạn sign up như này sign up. Ok, thì tôi đã tiến hành sign in. Welcome to the OffSec Training Library. The OffSec Training Library allows you to access all of the OffSec products in a single place. This includes fundamental content. Nó dịch tôi sẽ mở ở trên trình duyệt thôi tắt cái này mới lại nhanh hơn. Welcome to the OffSec Training Library. The OffSec Training Library allows you to access all of the OffSec products in a single place. This includes fundamental content, courses, and proving grounds. Under the Fundamentals tab, you can access topics and exercises that will help you assimilate the foundational knowledge required in this journey. After accessing the Fundamentals tab, choose your method of connection. You can download and connect to a VPN or connect via an in-browser Kali instance. To access a topic, click on its name. You can now navigate within that topic. You will notice that some topics include downloadable files, machines, and exercises. If you choose to access a machine via the in-browser Kali instance, click on the My Kali tab to start the Kali instance. Navigate back to the Exercises tab and then start your machine. If you choose to connect via VPN, please ensure your VPN connection is active before clicking on the Start button. The IP has been returned. You can now interact with the machine and complete the exercises. To navigate back to the list of topics, click on the X at the top right of your screen. Under the Courses tab, you can access any course that you have bought. You will be able to go through the training materials, access your labs, and schedule your exam. Let's have a look at the Training Material tab. Under Training Material, you can go through the list of modules and their corresponding videos. To access a module, click on its name. You can now navigate through that module and its various sections. You can watch a video at the same time as reading through the module, or you can decide to focus on the videos by clicking on the Videos tab. The OffSec Training Library allows you to view the progress that you have made through the book and through the videos. You can see your overall progress at the top right of this screen. To access your course machines, click on the Labs tab. Here, you can download your VPN pack and then start machines.
To schedule an exam, click on the Exam tab. Under the Proving Grounds tab, you can access PG Play and PG Practice. Those machines are accessible through a VPN connection or through an in-browser Kali instance. If you click on your username, you will be able to manage your personal data, view your billing information, change your communication preferences, and change your password. We invite you to join our Discord server by clicking on Connect to Discord. Click on Help to access the Help Center, which contains a large collection of FAQs and support articles. If you are looking to purchase additional products, click on Buy More. We hope you will enjoy your learning journey with us and your experience in the OffSec training library. Đây là offset. Thì bạn có thể đăng ký và học thử cái này. Ok, đây là cái trang học của bên các bạn education. Start Kali trong nền browser luôn. Bạn hãy điều hành trong nền browser luôn. Khỏi phải ngại cài giống như trên mạng. Đỡ tốn dung lượng bộ nhớ, đỡ tốn. Có rất nhiều cách để sử dụng Kali. Của cài trên điện thoại. Rồi mà ai cảm thấy điện thoại smartphone mà đến cao không chỉ là cây mà còn mấy trụ khác tự lên hết có ID đây có lab hiện này rồi cái mẫu mật và áo ép này rồi coi đấy như bình thường luôn đấy là có bên Google com quá tuyệt vời quá tuyệt vời luôn ví dụ ca sĩ quá tuyệt
Thì ở YouTube nhé, có thì nó có chưa cần bạn ta dựa xài trong trình duyệt luôn, vẫn còn một vài cái mở ra thực hành thì nó hơi hơi lắc công nhận quá đỉnh, nhiều để nói. Tôi lát xíu start note start note hot connect dùng ngay luôn cái net để điều hành nó đi 192 chấm 168 chấm 1 chấm nó chắc chắn là một cái thông minh thử nó còn sống như vậy, nó còn sống. Ok, tắt cho nó tôi không lớp video không video rồi mà xài cái này nó nó hoàn toàn được browser để truyền tới, không cần mấy ẩn, không cần Windows Search System, cũng không cần để sinh sách, rất tuyệt vời luôn. Khi mà mọi người khởi động cho lấy được trở lại thì lại có pin trở lại cái đầu hết, có một cái nhược điểm là trở lại cái đầu nên mình dùng cái này demo học cho, đó là một số cái để chị các bạn học.
Post lại đây. Người ba module tôi sẽ lưu ở cái này để các tự từng module. Cái xem này ở đây mua kết nối với post ra tên này ok. Thì chào các bạn và thì trước khi chào tôi xin các bạn từ đó Pikachu. Thank you và hẹn gặp lại.